tập trong series Tết của Big Baby Academy. Và ngày hôm nay tất cả các bạn người mẫu nhí của chúng mình đang mặc trên người những bộ áo dài cực kỳ xinh đẹp. Và các bạn ơi, ngày hôm nay để tham gia thử thách của chúng mình thì chúng mình có 5 bạn người mẫu nhí. Đầu tiên đó là bạn Gia Hân, một gương mặt mà có rất là nhiều khán giả yêu thích. Tiếp theo là Tú Anh. Không biết hôm nay bạn ấy sẽ tham gia thử thách và có thắng nhiều như thế không? Và tiếp theo đó là một bạn đến từ rất xa là Khánh Ngọc. Quá xinh. Rồi và Như Ý. Và bạn Gia Linh là lần đầu tiên tham gia thử thách của chúng mình. Sao không biết hôm nay Gia Linh sẽ thực hiện như thế nào nhỉ? Và các bạn người mẫu nhí ơi, các bạn đã sẵn sàng tham gia những thử thách của ngày hôm nay chưa? Rồi ạ. Các bạn ơi, các bạn có biết là còn bao nhiêu ngày nữa thì đến Tết không? 2 năm nữa, gần một tháng nữa. Đúng rồi. Và ở đây cô đã chuẩn bị 5 loại nón truyền thống. Thử thách của chúng mình đó là chúng mình sẽ đứng ở đằng kia, cô sẽ đếm từ 1 đến 3. Chúng mình sẽ chạy lại đây và chọn cái nón mà chúng mình thích diễn nhất. Sau khi chọn được nón dành cho mình rồi thì các bạn sẽ suy nghĩ cái cách diễn thật đẹp với nón đấy như thế nào. Rồi, các bạn đã sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Rồi, bây giờ cô sẽ mời các bạn để chuẩn bị chạy lên nhá. 1, 2, 3, bắt đầu. Các bạn ơi, dù là khi mà các bạn chạy lên lấy nón một cách ngẫu nhiên ấy, nhưng mà cô nghĩ là các bạn có sự tính toán rất kỹ từ trước. Tại vì những cái nón mà các bạn chọn được ấy đều rất hợp với bộ trang phục các bạn. Đi. Xinh quá. Rồi. Đẹp quá em ơi. Xinh quá. 9 điểm. Ôi xinh thế. Ôi 9 điểm. Không bỏ đi. Trời ơi. Quá. Ôi 9 điểm rồi. Đẹp. Cái nón này rất là khó ấy. Đẹp quá con ơi. Ơi gì ạ? Cao lên tí. Các bạn ơi, vừa rồi đã kết thúc phần trình diễn áo dài với những cái chiếc nón truyền thống này. Và thật sự là cô rất thích phần trình diễn của tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Các bạn ơi, và bây giờ cô sẽ dành cho các bạn một trò chơi vô cùng thú vị. Đó là thử thách tạo dáng trong vòng 5 giây. Cái trò chơi tạo dáng trong vòng 5 giây này không chỉ là khiến cho chúng mình thật là vui đâu, nó còn khiến cho chúng mình có một phản xạ thật là nhanh khi chúng mình làm việc với các ekip chuyên nghiệp này, hay là chúng mình tham gia các cuộc thi mà cần phải tạo dáng nhiều và ở nhiều điểm. Nó khiến cho cái tư duy logic về cách tạo dáng phù hợp với trang phục, phù hợp với hoàn cảnh, và đặc biệt nữa là các bạn phải nhớ yêu cầu của ban giám khảo. Thì luật chơi như sau, chúng mình sẽ tiến đến rất gần camera. Chúng mình sẽ đứng gần vào đó. Và khi cô hô 3, 2, 1 bấm. Khi bấm xong chúng mình chạy thật nhanh ra sau vạch đỏ này và đứng tạo dáng theo yêu cầu của cô trong 5 vòng. Đương nhiên mỗi vòng nó sẽ có một cái yêu cầu khác nhau. Các bạn phải nghe thật kỹ yêu cầu đấy để làm đúng nhá các bạn nhá. Bạn nào mà có số lần tạo dáng ở đây sai nhiều nhất thì sẽ phải squat trên giày cao gót. Và có một lưu ý rất là quan trọng, đó là các bạn khi mà đi về đây tạo dáng theo yêu cầu của cô thì các bạn phải tạo dáng đẹp nha, chứ không phải tạo dáng kiểu xấu xong rồi rơi xong mặt nhăn nhó là cô sẽ không tính cái dáng đấy được không? Rồi các bạn sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Rồi ok, chúng mình chuẩn bị nhá. Vòng đầu tiên đó là các bạn sẽ tạo dáng bằng một chân trên giày cao gót nha. 3, 2, 1 đi lên.
Vòng số 2 đó là một thử thách rất quen thuộc của BYB, đấy là tạo dáng với ghế. Nhưng lần này chỉ có 4 cái ghế thôi. Vòng 3 của chúng mình đó là chúng mình sẽ tạo dáng với đôi giày móng ngựa mà các bạn đang đi đây. Ồ. Các bạn ơi, vòng 4 đó là các bạn sẽ tạo dáng với cả backdrop ở đây và tạo dáng ở trong cái backdrop này nhá. Vòng số 5 đó là các bạn sẽ chạy về đây và tạo dáng với những phụ kiện mà cô Huyền đã chuẩn bị sẵn ở đây. Và đây sẽ là phần kịch tính nhất của trò chơi này, đó là phần công bố kết quả. Đố các bạn đoán được ai là người thắng thử thách nhiều nhất? Hả? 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 Tú Anh chạy nhanh, Tú Anh hay, Tú Anh giỏi à? Bây giờ cô công bố kết quả từng vòng nhá. Vòng đầu tiên là vòng tạo dáng với giày cao gót thì có 2 bạn chiến thắng vòng này, đó là Tú Anh và Như Ý. Vòng số 2 là vòng tạo dáng với 4 chiếc ghế thì có Tú Anh, Khánh Ngọc và Như Ý chiến thắng vòng này. Vòng số 3 là vòng tạo dáng với giày móng ngựa nha. Thì thử thách này có 3 bạn chiến thắng, đó là Gia Hân. Không tin được đúng không? Không tin được. Tú Anh, lại là Tú Anh và Như Ý. Trời ơi, 2 bạn giỏi thế. Vòng số 4 là vòng tạo dáng áo dài với cả bách tết ở đây. Thì chúng mình có 4 bạn chiến thắng, đó là Gia Hân, Tú Anh, Như Ý và Khánh Ngọc. Yeah. Rồi, vòng số 5. Cô thấy nhá, vòng số 5 cô nghĩ là vòng dễ nhất nhưng mà là vòng có ít bạn chiến thắng nhất. Có duy nhất 1 bạn chiến thắng. Đúng, đó là Tú Anh. Rồi bây giờ tổng kết nhá, tổng kết của cả 5 vòng. Đó là bạn Tú Anh rất xuất sắc, thắng cả 5 vòng. Và cô có một món quà nhỏ dành cho Tú Anh. Các con. Rồi. Con, một bạn sẽ được squat với cô, là bạn không thắng vòng nào. Đúng rồi, đó là Gia Linh. Cười một bắt đầu. Ôi, cô nghĩ cô sẽ thua Gia Linh thôi. Ôi trời. Rồi, cảm ơn con. Cảm ơn Gia Linh rất nhiều. Tôi có một thử thách rất đặc biệt cho các bạn. Và thử thách đấy có liên quan đến đôi giày móng ngựa mà tất cả chúng mình đang đi ở đây. Đó là bây giờ các bạn sẽ giúp cô, chúng mình sẽ nghĩ ở trong đầu một dáng, một chân thật là đẹp. 3, 2, 1, bắt đầu. Và thử thách của chúng mình đó là từng bạn đứng lên trên này một. Và cô sẽ bấm thời gian ở đây xem bạn nào đứng được cái dáng đấy lâu nhất nhá. Trong mặt các bạn hoang mang vậy. 3, 2, 1, bắt đầu. Ui trời ơi, 2 giây. Hẳn là 2 giây. Cười to thế. Cô tưởng cái dáng đấy con phải đứng được lâu chứ. Rồi, cô đặt niềm tin rất lớn vào con. Tú Anh cố lên, thấy không? Tất cả bảo Tú Anh cố lên này. 3, 2, 1, bắt đầu. 2 giây. 3, 2, 1, bắt đầu. Ê, cũng 2 giây. 2 giây thật sự đấy à? 3, 2, 1, bắt đầu. Khiếp, thổi mạnh đấy. Thổi mạnh mà người ta không gọi. 11 giây. Đố phá được kỷ lục. Đố phá được kỷ lục đó.
Ngọc ơi cố lên. 3, 2, 1 bắt đầu. Ôi, cũng là 2 giây. Các bạn ơi, các bạn thấy thử thách vừa rồi các bạn thực hiện có khó không? Thế nhưng mà cô thấy các bạn làm rất là tốt. Có thể là các bạn thấy rằng các bạn đứng được ít giây quá, nhưng với bản thân cô thấy là tất cả những dáng của cả 5 bạn ở đây đều cực kỳ cháy. Cô thấy là cả 5 bạn là những bạn tạo dáng tốt nhất của học viện. Có thể đứng chưa lâu lắm nhưng chắc là do phải dáng đấy quá khó. Cảm ơn các bạn đã thực hiện thử thách này cùng với cô. Cảm ơn các bạn. Thử thách đi qua hàng bóng. Và các con ơi, các con sẽ lưu ý nhé. Vì cô thấy là đa số chúng mình sẽ hay gặp những lỗi sai như khi mà chúng mình cứ đá chân sang hai bên để đi giữa hai hàng bóng, hoặc là chúng mình nhấc đầu gối quá cao này, hoặc là chúng mình không áng được khoảng cách giữa những quả bóng và chúng mình dẫm nổ hết những quả bóng này. Thì chúng mình lưu ý những cái phần đó nhé. Rồi bây giờ chúng mình sẽ từng bạn thực hiện thử thách một và cô sẽ chấm điểm cho các bạn. Chín điểm. 2, 1. Nhìn số trừ 1 điểm. Đặt gót cho tôi. Ui. Yeah, 9 điểm. Chúng mình đã hoàn thành chuỗi series thử thách ngày hôm nay. Và các bạn thấy những thử thách của chúng mình thực hiện như thế nào? Hãy comment cho chúng mình biết là các bạn thích thử thách nào nhất nhé. Và đừng quên like và sub kênh của chúng mình để tiếp tục theo dõi những thử thách thật thú vị tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chúng mình. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.